xin chào tất cả các em nha. Thì hôm nay thầy sẽ giảng dạy các em ở bài đầu tiên của chương trình Yêu Công dân lớp 11, đó là phần công dân với kinh tế. Thì bài 1 đó là công dân với sự phát triển kinh tế. Ở bài 1 này nó chia làm 2 tiết. Thì tiết đầu tiên chúng ta tìm hiểu những nội dung cơ bản sau đây. Thì bài 1 nó có 3 nội dung chủ yếu. Phần thứ nhất là sản xuất của vật chất. Nội dung thứ hai là các yếu tố cơ bản của quá trình sản xuất. Nội dung thứ ba là phát triển kinh tế và ý nghĩa của phát triển kinh tế đối với cá nhân, gia đình và xã hội. Thì trong bài này tiết thứ nhất thì mình chỉ tìm hiểu ở nội dung thứ nhất này và nội dung thứ hai, còn nội dung thứ ba là mình tìm hiểu ở tiết thứ hai. Rồi, để biết được sản xuất của các vật chất là gì và các yếu tố cơ bản của quá trình sản xuất là như thế nào thì chúng ta cùng tìm hiểu ở nội dung bài học ngày hôm nay. Thứ nhất là sản xuất của vật chất. Thế nào là sản xuất của vật chất? Để biết được thế nào là sản xuất vật chất thì thầy sẽ lấy ra một ví dụ, đặt ra một cái vấn đề cho chúng ta ha. Đây, bây giờ con người muốn tồn tại và sống được thì con người cần phải có cái gì? Thì chắc chắn con người cần phải có cái ăn, cái mặc, được chưa? Thì con người có ăn có mặc thì con người mới sống và tồn tại được, được chưa? Và để sống và tồn tại được thì con người phải ăn, đó là nhu cầu cần thiết của con người. Như các Marx đã từng nói rằng đó là trước khi làm chính trị thì con người cần phải có nhu cầu ăn, mặc, ở và đi lại. Có nghĩa là gì? Trước khi làm một việc nào đó thì bắt buộc con người phải đáp ứng được những nhu cầu như là ăn uống, ở, mặc và đi lại của mình. Nếu như không đáp ứng được những nhu cầu đó thì con người không thể nào sống và tồn tại và phát triển được, được chưa? Cho nên ở đây nhu cầu ăn uống là nhu cầu tối thiểu nhất. Vậy thử hỏi các em nè, bây giờ cái chén cơm mà mình ăn hàng ngày nè, chén cơm này nó có tự nhiên có hay không? Trong tự nhiên nó có không? Không. Mà bắt buộc con người phải sản xuất ra nó, phải tạo ra nó. Chứ chén cơm này trong tự nhiên chắc chắn là không có. Hiểu chưa? Cho nên là gì? Muốn đáp ứng nhu cầu ăn uống hoặc là đáp ứng những nhu cầu khác của con người thì bắt buộc con người phải sản xuất ra nó, phải tạo ra nó. Vậy quá trình tạo ra cái sản phẩm đó là gì? Ví dụ như là tạo ra chén cơm như thế nào? Lấy ví dụ minh họa ha. Đây, bây giờ muốn tạo ra chén cơm để cho mình ăn thì đầu tiên người nông dân phải tác động vào đất, được chưa? Người nông dân sử dụng sức lao động của mình nè, tác động vào đất nè. Rồi sau khi gieo mạ thì mạ nó lớn thì người nông dân cấy lúa vào ruộng nước, được chưa? Mà cấy lúa vào ruộng nước hoặc là tác động vào đất, cuốc đất nè. Mà đất và nước là yếu tố gì? Yếu tố tự nhiên, được chưa? Và sau một thời gian thì tạo ra sản phẩm đó là cây lúa, và cây lúa xay thành gạo, nấu thành cơm, phục vụ nhu cầu ăn uống của con người. Vậy ở đây chứng tỏ là gì? Đây là quá trình sản xuất ra của cải vật chất này. Có nghĩa là gì? Sản xuất của vật chất là con người tác động vào đâu? Tác động vào tự nhiên. Đây, con người tác động vào đất và nước. Chứ tự nhiên ở đất và nước này nó mọc lên cây lúa được không? Không, mà con người phải tác động vào. Cho nên là sản xuất của vật chất là con người tác động vào tự nhiên. Tự nhiên ở đây là đất và nước nè. Rồi tác động vào tự nhiên để biến đổi tự nhiên thành sản phẩm. Để biến đổi cái tự nhiên này nè, biến đổi đất nước nè, sau một thời gian nó tạo thành cây lúa và nó trổ bông là nó tạo cái hạt lúa nè, là biến đổi tự nhiên thành sản phẩm để phù hợp với nhu cầu của mình. Giờ đó là sản xuất của vật chất. Nhắc lại, sản xuất của vật chất là con người tác động vào tự nhiên để biến đổi tự nhiên thành sản phẩm phục vụ nhu cầu của mình. Đây là cái ví dụ của bài ha. Ở bên cạnh đó thì trong cuộc sống hàng ngày con người còn rất là nhiều những nhu cầu khác nhau mà cần phải đáp ứng. Mà để đáp ứng nhu cầu đó thì con người cần phải tác động vào tự nhiên để biến đổi nó thành sản phẩm phù hợp với nhu cầu của mình. Chứ tự nhiên không thể nào có sẵn được. Được chưa? Hay nói khác, có một câu nói là gì? Có làm thì mới có em. Được chưa? Lấy ví dụ để đáp ứng nhu cầu là mặc đi, mặc đẹp, thì đáp ứng nhu cầu đó thì con người phải tác động vào tự nhiên để biến đổi thành sản phẩm phục vụ nhu cầu của mình. Lấy ví dụ như cái áo này đi, cái áo này mặc nè, hoặc là cái áo mà các em đang mặc, thì cái áo này trong tự nhiên nó có hay là không? Phải ở trong tự nhiên nó có được không? Không bao giờ. Mà cái áo này muốn có được thì phải may, mà phải may cái áo này thì bắt buộc con người phải tác động vào tự nhiên. Bằng cách nào? Con người phải
nuôi tầm để tầm nhả tơ, từ đó mới dệt vải để biến đổi tự nhiên sản phẩm này. Còn tầm nhả tơ là trong tự nhiên hay là do nhân tạo? Là tự nhiên, cho nên là biến đổi cái này, biến đổi khi tầm nhả tơ thì biến đổi nó dệt vải thành sản phẩm, từ sản phẩm đó mới may nên cái áo được phù hợp đáp ứng nhu cầu của con người, được chưa? Đó là sản xuất cơ vật chất, là bắt buộc con người phải tác động vào tự nhiên để biến đổi thành sản phẩm phù hợp với nhu cầu của mình, hoặc là nhu cầu đi lại. Bây giờ nhu cầu đi lại thì con người phải có phương tiện đi lại. Bây giờ có phương tiện là chiếc xe hơi nè, nhưng mà chiếc xe hơi trong tự nhiên chắc chắn là không thể nào có được, mà phải tạo ra. Chiếc xe hơi trong tự nhiên không thể nào có được, đúng không? Mà con người tạo ra thì bắt buộc con người phải tác động vào tự nhiên để biến đổi nó thành sản phẩm phù hợp với nhu cầu của mình, đó là chiếc xe hơi. Vì sao? Ví dụ bây giờ chiếc xe hơi nè, các em thấy những bộ phận của nó là bằng sắt, bằng nhôm, bằng nhựa, mà các em thấy những cái bộ phận đó bằng sắt, bằng nhôm, bằng nhựa, những vật liệu đó trong tự nhiên nó có sẵn rồi không? Không, mà con người cần phải tác động vào tự nhiên, ví dụ là khai thác cái mỏ sắt, những cái quặng nhôm để chế biến ra thành những cái linh kiện này để lắp ráp lại mới thành được một chiếc xe. Chứ trong tự nhiên có quặng sắt đó, nhưng mà cái quặng sắt đó đâu có tạo ra được chiếc xe được, mà phải qua tác động của con người để biến đổi nó thành sản phẩm thì mới phù hợp được với nhu cầu của con người được, được chưa? Thì đó chính là sản xuất cơ vật chất. Hay là lấy ví dụ khác, ví dụ như là các em đang ngồi học ở đây, các em sử dụng cuốn sách giáo khoa lớp 11, ví dụ công dân lớp 11, thì cuốn sách giáo khoa này cũng do sản xuất của cơ vật chất tạo ra. Đó là sao? Vì con người tác động vào tự nhiên biến đổi thành sản phẩm phù hợp với nhu cầu của mình mới tạo ra được cuốn sách giáo khoa. Cuốn sách giáo khoa làm ra từ những cái vỏ cây, con người tác động vào những vỏ cây có sẵn trong tự nhiên để biến đổi thành giấy, và giấy mới đóng là cuốn in thành sách để cho chúng ta học, được chưa? Đó là sản xuất của cải vật chất. Rồi, vậy trong cuộc sống hàng ngày, nhu cầu của con người ngày càng tăng, nhu cầu con người ngày càng tăng cao, chứ không thể nào nhu cầu con người ngày càng giảm được. Cho nên để đáp ứng được những nhu cầu mà con người đặt ra hàng ngày thì bắt buộc sản xuất của vật chất càng ngày càng phát triển. Vậy cho thấy sản xuất của vật chất có vai trò rất là quan trọng đối với con người. Vậy sản xuất của vật chất có vai trò như thế nào để thấy được, thì thầy muốn đặt ra một cái vấn đề để chúng ta dễ hình dung. Đây, nếu con người không sản xuất của vật chất thì xã hội sẽ như thế nào đây? Bây giờ nếu mà con người không sản xuất của vật chất thì xã hội sẽ như thế nào? Hay nói khác, bây giờ nếu như con người không tạo ra chén cơm để ăn, không tạo ra quần áo để mặc, không tạo ra phương tiện để đi lại, thì xã hội này sẽ như thế nào? Có tồn tại được không? Bây giờ không có cơm ăn thì con người không thể sống được, mà con người không thể sống được thì con người có tồn tại được không? Không. Dẫn đến là gì? Vai trò đầu tiên của sản xuất vật chất là cơ sở tồn tại của xã hội. Đây cái từ tô đen này, tô đen là từ quan trọng nha. Sản xuất của vật chất là cơ sở tồn tại của xã hội, bởi vì nếu như không có sản xuất của vật chất, con người không thể đáp ứng được những nhu cầu thiết yếu, dẫn đến con người không thể sống và tồn tại. Cho nên sản xuất của vật chất là cơ sở tồn tại của xã hội, được chưa? Rồi, đó là sản xuất của vật chất, vai trò đầu tiên. Đây, nếu như mà không có sản xuất vật chất, không thể tạo ra thức ăn, không thể tạo quần áo để mặc, không có nhà để ở và không thể đi lại bằng phương tiện được, dẫn đến là con người không thể tồn tại và phát triển. Cho nên sản xuất của vật chất là cơ sở tồn tại của xã hội. Rồi, các em thấy đây, ví dụ lực lượng quân đội, đúng không? Mà lực lượng quân đội này, các em thấy một quốc gia đều có lực lượng quân đội, và đây là lực lượng rất là quan trọng để bảo vệ hòa bình của đất nước. Rồi các em thấy, nếu như bây giờ lực lượng quân đội hùng hậu đi, nhưng mà sản xuất của cải vật chất này không trang bị được vũ khí, không trang bị được súng, không trang bị được quân phục, và không trang bị được những cái phương tiện để mà đi lại để phục vụ cho quân đội, thì quân đội này có mạnh hơn không? Chắc chắn là không. Cho nên sản xuất của vật chất ngoài việc là cơ sở tồn tại của xã hội, thì sản xuất của vật chất còn quyết định mọi hoạt động của xã hội. Ví dụ như là quyết định luôn cả hoạt động như là quân đội, hoặc là ví dụ như là văn hóa hoặc là giáo dục, thì sản xuất của vật chất cũng quyết định luôn cả văn hóa và giáo dục. Lấy ví dụ bây giờ chiếc ghe ngô nè,
hoạt động văn hóa đua ghe ngô của người đồng bào dân tộc Khmer nè. Bây giờ các em thấy chiếc ghe ngô này trong tự nhiên có không? Không, mà con người cần phải lao động sản xuất tạo ra nó, tác động vào tự nhiên thì mới tạo ra được chiếc ghe ngô. Mà nếu như không có sản xuất vật chất có tạo ra được chiếc ghe ngô này không? Không. Mà không tạo ra chiếc ghe ngô này thì có nền văn hóa đua ghe ngô nữa không? Không. Cho nên sản xuất của vật chất nó quyết định mọi hoạt động khác trong xã hội, kể cả quân đội, văn hóa, giáo dục. Và giáo dục cũng vậy. Thì hồi đã lấy ví dụ là gì? Nếu như không có sản xuất vật chất thì không tạo ra được những quyển sách để chúng ta học, mà không có sách thì làm sao mà giáo dục, được chưa? Đó là vai trò của sản xuất của vật chất. Thậm chí là ngày nay các em thấy lĩnh vực y tế, do tình hình dịch bệnh Covid-19 phức tạp nè, các em thấy sản xuất của vật chất nó cũng quyết định luôn cả lĩnh vực y tế. Bây giờ nếu như không có sản xuất của vật chất thì con người không thể tạo ra được những cái bộ đồ bảo hộ này, và những cái bộ kit thử test nhanh đó, thì cũng phải do sản xuất của vật chất tạo nên, chứ nó không thể nào tự nhiên mà có được. Hoặc là những bộ đồ bảo hộ nè, hoặc là vaccine phòng chống Covid-19 cũng phải do sản xuất của vật chất tạo nên. Con người nghiên cứu trong tự nhiên, tác động vào tự nhiên để tạo ra vaccine. Cho nên là gì? Sản xuất của vật chất quyết định mọi hoạt động trong đời sống xã hội. Đó là nội dung thứ hai của vai trò sản xuất vật chất, quyết định mọi hoạt động của xã hội, được chưa? Đó là hai cái vai trò của sản xuất vật chất mà chúng ta cần phải nắm. Thứ nhất là cơ sở tồn tại của xã hội, thứ hai là quyết định mọi hoạt động của xã hội. Rồi, đó là vai trò của sản xuất vật chất. Và mỗi một thời kỳ khác nhau thì nhu cầu của con người là khác nhau. Ở ví dụ như ngày xưa nè, nhu cầu ngày xưa thì chỉ có là ăn no mặc ấm là người ta đã thỏa mãn rồi. Nhưng ngày nay các em thấy nhu cầu ngày nay nó là khác. Ngày nay con người ăn là phải ăn ngon, mặc là phải mặc đẹp, đúng không? Cho nên nhu cầu của con người ngày càng phát triển, đòi hỏi là qua sản xuất vật chất phải đáp ứng nhu cầu đó, và sản xuất vật chất ngày càng phát triển, được chưa? Đây, như ngày xưa là ăn no mặc ấm là được, ngày nay là ăn ngon mặc đẹp mới được. Thử hỏi một đứa bé bây giờ các em đưa một bộ đồ mà nó không đẹp cho nó mặc hay là không? Chắc chắn là không. Một đứa bé thôi chứ không phải là người lớn mình nữa, nó đã biết nhận thức được vấn đề là ăn ngon mặc đẹp của nó rồi, được chưa? Đó, nhu cầu của người ngày càng tăng cao, dẫn đến sản xuất vật chất cũng phải ngày càng phát triển theo. Dù là qua sản xuất vật chất này nè, dù là nó phát triển đến đâu đi chăng nữa thì quá trình sản xuất cho nó cũng có những cái yếu tố nhất định, cũng có những yếu tố cơ bản. Vậy đó là những yếu tố nào? Chúng ta cùng tìm hiểu nội dung một nhỏ các yếu tố cơ bản của trình sức. Xin lỗi, ở đây là nội dung là hai nhỏ nha, sai cái này. Rồi, các yếu tố cơ bản của trình hình sức thì ở đây có 3 yếu tố cơ bản của trình hình sức. Ví dụ như là cái hình ảnh hồi nãy là mình sản xuất ra cây lúa nè, thì sản xuất ra cây lúa thì người nông dân cần phải có sức lao động, đúng không? Người nông dân có sức lao động để tác động vào tự nhiên, tác động vào đất và nước. Và đất và nước ở đây là yếu tố tự nhiên, được gọi là đối tượng để lao động, được chưa? Còn cái công cụ lao động nè, cây cuốc nè, người nông dân sử dụng để cuốc đất nè, người ta gọi đó là tư liệu lao động, được chưa? Thì trong các yếu tố cơ bản của nhận sức này là sức lao động, đối tượng lao động và tư liệu lao động, thì mọi quá trình sản xuất nào thì cũng phải có 3 yếu tố này. Chắc chắn luôn là quá trình sản xuất nào thì cũng bắt buộc phải có 3 yếu tố này. Không có 3 yếu tố này thì không thể nào thành công được quá trình sản xuất. Đó là sức lao động, đối tượng lao động và tư liệu lao động, được chưa? Và trong 3 yếu tố này em thấy yếu tố nào là quan trọng nhất? Đó chính là sức lao động là quan trọng nhất, được chưa? Trong 3 yếu tố này sức lao động quan trọng nhất, bởi vì không có sức lao động như là không có con người thì sẽ không tạo ra được sản phẩm, được chưa? Vậy sức lao động là gì mà nó quan trọng nhất? Chúng ta cùng tìm hiểu. Sức lao động ở đây là ví dụ, sức lao động là năng lực về thể chất và tinh thần của con người được vận dụng vào quá trình sản xuất. Ví dụ ha, năng lực về thể chất nè, là sức khỏe, và năng lực về tinh thần, giờ tinh thần minh mẫn, thì đó được gọi là sức lao động. Sức lao động là năng lực về thể chất và tinh thần được vận dụng vào quá trình sản xuất. Rồi, thì ở đây phần nội dung này các em dễ lẫn lộn giữa sức lao động và lao động. Lao động nó khác nha. Ví dụ nè, lao động là hoạt động có mục đích
có ý thức của con người, làm biến đổi những yếu tố của tự nhiên phù hợp với nhu cầu của mình. Được chưa? Đó chính là lao động. Còn sức lao động là hệ chất và tinh thần được vận dụng vào quá trình sản xuất hơi. Còn lao động nè là hoạt động có mục đích, có ý thức để biến đổi những yếu tố tự nhiên thành sản phẩm phù hợp nhu cầu của mình. Đấy, ví dụ người nông dân cuốc đất nè, thì mục đích của người nông dân cuốc đất, cải tạo đất để trồng lúa, đó là hoạt động có mục đích, có ý thức. Được chưa? Thì để biến đổi này thành sản phẩm đó là cây lúa. Được chưa? Và ở đây sức lao động và lao động nó khác nhau ở chỗ là gì? Sức lao động là khả năng của lao động, còn lao động là sự tiêu hao sức lao động trong hiện thực. Hai này khác nhau nên chú ý nha. Sức lao động là khả năng của lao động, có nghĩa là gì? Đánh giá một người nào đó là có sức lao động tốt thì có nghĩa là anh ta sẽ lao động tốt, thì đây chỉ mới là khả năng hơn, khả năng của anh ta hơn, chứ chưa phải là lao động. Còn lao động là sự tiêu hao sức lao động trong hiện thực, có nghĩa là gì? Khi các em lao động thì các em sẽ cảm thấy mệt mỏi, uể oải, mà mệt mỏi uể oải có nghĩa là sức lao động mình đã bị tiêu hao, mình giảm đi sức khỏe. Được chưa? Cho nên là sức lao động là khả năng của lao động, còn lao động là sự tiêu hao sức lao động trong hiện thực. Để hiểu rõ thì lấy ví dụ đơn giản nè. Ví dụ như là một người công nhân muốn xin việc làm để đi may, công nhân may bây giờ muốn xin việc làm, xin vào công ty để may, thì điều đầu tiên khi nộp hồ sơ, cái người nhận hồ sơ chúng ta kiểm tra, nếu như mà không thấy giấy khám sức khỏe, người ta bắt buộc các em phải có giấy khám sức khỏe mới được. Mà giấy khám sức khỏe phải có sự công nhận và sự chứng minh của bác sĩ, và ở cấp huyện trở lên, ở trung tâm y tế cấp huyện trở lên là mới chấp nhận, đúng không? Đầu tiên phải có giấy khám sức khỏe người ta mới nhận các em. Mà giấy khám sức khỏe này là gì? Giấy khám sức khỏe này để chứng minh là mình có thể chất tốt, có tinh thần tốt. Được chưa? Mà giấy khám sức khỏe này xếp loại tốt thì chứng minh đó là em có sức lao động tốt, sẽ vận dụng vào quá trình sản xuất thì em sẽ lao động tốt. Thì cái người mà nhận hồ sơ đó, người ta nhìn giấy khám sức khỏe nó anh ta sức khỏe tốt thì chắc là anh ta sẽ lao động rất là tốt đi, tạo ra năng suất cao đây, thì mình sẽ nhận anh ta. Vậy ở đây sức khỏe, giấy khám sức khỏe này chỉ mới xác định được về thể chất và tinh thần, có nghĩa là xác định được người đó có sức lao động hay là không hơn, chứ chưa phải là lao động. Được chưa? Vậy là người ta mới có cầm hồ sơ thôi, là chưa nhận em nè, thì đây mới chỉ là sức lao động thôi. Khi nào mới gọi là lao động? Khi người ta nhận các em, khi các em vào làm việc đây, các em vào may đồ, là vào công ty các em may, thì khi mà các em may đồ này nè, thì đây là hoạt động có mục đích, có ý thức. Được chưa? Có hoạt động có mục đích, có ý thức luôn rồi. Ví dụ như là may đồ, đi làm công nhân để lấy tiền nuôi gia đình, nuôi con gì đó, vân vân, thì đây là hoạt động có mục đích, có ý thức. Được chưa? Mà khi mà các em may nhiều quá dẫn đến tối các em cảm thấy mệt mỏi, uể oải, có nghĩa là gì? Các em đã lao động, các em lao động mệt mỏi uể oải, có nghĩa là chứng minh cho sức lao động của em đang bị suy giảm. Đây, lao động là sự tiêu hao sức lao động trong hiện thực, thì đây chính là lao động. Được chưa? Là hoạt động có mục đích, có ý thức. Rồi, thì ở đây lao động của con người là dùng để phân biệt với con vật. Được chưa? Lao động là yếu tố của con người dùng để phân biệt với con vật. Lấy ví dụ đây, con chim làm tổ hoặc là con ong làm tổ, thì các em thấy ở đây con chim làm tổ hoặc là con ong làm tổ thì nó chỉ là bản năng chứ không phải là lao động. Có người nói con chim làm tổ và con ong nó xây tổ đó là lao động, nó đang lao động, là sai. Con chim làm tổ và con ong làm tổ đó là bản năng của nó chứ không phải là lao động. Lấy ví dụ, thử hỏi các em, con chim này nó chỉ tạo ra được cái tổ này, nó có thể tạo ra được cái tổ với hình dáng và kiểu dáng khác được hay không? Không. Bởi vì sao? Từ thế hệ này hay sang thế hệ khác của nó chỉ tạo ra được cái tổ này, và đó là bản năng của nó không thể nào tạo ra cái tổ có hình dáng và kiểu dáng mẫu mã khác được, mà bắt buộc nó phải tạo ra cái tổ y chang giống vậy hoài luôn, từ thế hệ này sang thế hệ khác. Và con ong này cũng vậy, con ong giò vẽ nè, nó tạo cái tổ ong giò vẽ, thì thế này hệ này sang thế hệ khác nó vẫn tạo cái tổ ong có hình dáng và mẫu mã y chang như vậy, nó có thể tạo khác được không? Không, bởi vì đó là bản năng của nó, bản năng của con vật, nó không có mục đích và nó cũng không có ý thức.
nó đâu có ý thức đâu. Nếu như có ý thức là nó đã tạo ra những cái tổ đẹp hơn, hình dáng mẫu mã khác đẹp hơn rồi. Cho nên con vật ở đây không phải là lao động mà chỉ là bản năng của một loài vật. Còn riêng con người chúng ta là khác, cũng liên quan đến vấn đề là xây dựng. Thì con người xây dựng nên những căn nhà để ở, được chưa? Mà con người ở đây là hoạt động có mục đích, có ý thức. Chứng minh là gì? Căn nhà này, ví dụ là xây dựng căn nhà này thấy nó nhỏ quá, bây giờ con người muốn xây dựng căn nhà to hơn được không? Được, nó là mục đích, giờ đó là ý thức của con người. Bây giờ xây dựng nhà này mới có 2 lầu, hay nó nhỏ quá không đủ ở, xây dựng lên căn nhà 3 lầu, 4 lầu, 5 lầu bình thường. Và mẫu mã kiểu dáng này nó xấu quá, nó không thích hợp, nó lỗi thời rồi, bây giờ nó đổi mẫu mã kiểu dáng khác, xây dựng lên những căn nhà có mẫu mã kiểu dáng đẹp hơn, nó là bình thường, được chưa? Đó là con người, đó là lao động có mục đích, có ý thức, để phân biệt với loài vật. Loài vật không có mục đích và không có ý thức, mà loài vật chỉ là bản năng, được chưa? Đó là yếu tố quan trọng để xác định, để phân biệt được con người và con vật. Các em chú ý cho đấy ha. Rồi, thì đó là sức lao động. Trong 3 yếu tố của sức lao động là quan trọng nhất. Các em chú ý cho đấy, thầy thi người ta có hỏi cho đó nha. Sức lao động quan trọng nhất. Yếu tố thứ hai đó là đối tượng lao động. Đối tượng lao động là gì? Đây ví dụ, đây các em thấy là đất, nước, được chưa? Mà đất và nước này là yếu tố có ở đâu? Trong tự nhiên, là do nhân tạo tạo ra. Đất và nước này là yếu tố của tự nhiên, được chưa? Đây là yếu tố tự nhiên. Là lấy ví dụ về cái hình ảnh để mình trồng lúa đó, con người tác động vào đất và nước để tạo ra sản phẩm. Vậy yếu tố nào mà có trong tự nhiên mà con người tác động vào để tạo ra sản phẩm thì đó chính là đối tượng lao động. Đây, đối tượng lao động là gì? Đối tượng lao động là các yếu tố tự nhiên mà lao động của con người tác động vào để biến đổi nó cho phù hợp với nhu cầu của con người. Nói cách khác, đối tượng lao động là những cái yếu tố bên ngoài mà con người tác động vào nó để tạo nó ra sản phẩm, để phục vụ nhu cầu của mình, được chưa? Đó là đối tượng lao động. Lấy ví dụ này, các em thấy gạch ngói xi măng có phải là đối tượng lao động hay không? Gạch ngói xi măng cũng là đối tượng lao động của nghề thợ xây. Bởi vì sao? Con người tác động vào gạch ngói xi măng thì mới tạo ra được căn nhà. Còn nếu như con người không tác động vào thì để nguyên vậy nó thành căn nhà được không? Không. Cho nên đây là đối tượng lao động, được chưa? Các bạn nói là gì? Đối tượng lao động là yếu tố tự nhiên, còn cái gạch ngói xi măng này đâu phải là tự nhiên. Các em suy nghĩ, gạch ngói xi măng này có nguồn gốc từ đâu? Dù là nó hiện đại như thế nào đi chăng nữa thì bắt buộc nó cũng phải có nguồn gốc từ tự nhiên, được chưa? Gạch ngói xi măng này cũng phải có nguồn gốc từ tự nhiên, con người tạo ra, và nó sẽ trở thành đối tượng lao động của nghề thợ xây. Đây là yếu tố mà con người tác động vào, lao động người tác động vào mới tạo ra sản phẩm được, được chưa? Thì đây vẫn là đối tượng lao động. Vậy dựa vào 3 hình ảnh đất, nước, gạch ngói xi măng thì các em có thể phân loại được đối tượng lao động có mấy loại? Có 2 loại. Một là có sẵn trong tự nhiên như đất và nước. Thứ hai là đã trải qua tác động của lao động, đó là gạch ngói xi măng. Bây giờ đây là trải qua tác động của lao động nè, gạch ngói xi măng nè, thì con người mới nung ra thành gạch, thành ngói. Xi măng thì con người chế biến ra từ các cái mỏ đá, được chưa? Thì đó là có 2 loại đối tượng lao động. Một là có sẵn trong tự nhiên, hai là trải qua tác động của lao động, được chưa? Rồi, thì các em chỉ cần nắm được nhiêu đó thì là được. Đối tượng lao động là những yếu tố tự nhiên mà con người tác động vào để biến đổi nó tạo thành sản phẩm phục vụ nhu cầu của con người. Có 2 loại là có sẵn trong tự nhiên, và loại thứ hai là trải qua tác động của lao động. Rồi em hình dung được cái này ha, thì đơn giản là đối tượng lao động. Rồi yếu tố thứ ba đó là tư liệu lao động. Thì tư liệu lao động là gì thì chúng ta cùng tìm hiểu ở đây. Lấy ví dụ như là các em làm lúa ở nhà, các em làm lúa đi, thì khi làm lúa thì đầu tiên các em phải có những cái công cụ, đúng không? Cuốc đất nè, hoặc là có cái máy xới, máy cày đất lên để mà chúng ta chuẩn bị xạ lúa, để chuẩn bị mà gieo hạt, được chưa? Thì đây là yếu tố đầu tiên. Đây, cuốc hoặc là máy cày, máy xới nè. Và khi mà thu hoạch rồi, có lúa rồi, thì chúng ta phải có những cái bao bì để mà chúng ta đựng. Bây giờ có những cái bao để mình đựng lúa nè, bao bì.
Và khi mà phơi lúa khô rồi thì bây giờ các em phải đem vào nhà kho để mà mình chứa đựng. Đây, nhà kho chứa đựng. Thì những yếu tố này người ta gọi đó là tư liệu lao động. Thì tư liệu lao động nghĩa là gì? Tư liệu lao động là những vật hoặc là những hệ thống, những cái vật làm nhiệm vụ truyền dẫn sức lao động của người lên đối tượng lao động để biến đổi nó thành sản phẩm thỏa mãn nhu cầu của người. Được chưa? Tư liệu lao động là những vật làm nhiệm vụ truyền dẫn sức lao động của người lên đối tượng lao động để biến đổi nó thành sản phẩm thỏa mãn nhu cầu của người. Được chưa? Đây ví dụ như là muốn trồng lúa thì cây cuốc và máy cày máy xới, đây là tư liệu lao động của mình nè. Đây là những cái vật mà mình dùng để truyền dẫn sức lao động của mình, như mình cầm nắm được nè. Đây là những cái vật để mình dùng để truyền dẫn sức lao động của mình lên đâu? Lên đối tượng lao động. Lên đối tượng lao động nghĩa là gì? Là những yếu tố tự nhiên, đó là đất, nước. Được chưa? Lên đối tượng lao động để tạo thành sản phẩm phục vụ nhu cầu của con người. Ở đây bao bì cũng vậy, là những cái vật để truyền dẫn sức lao động của người lên đối tượng lao động. Hay là con người sử dụng bao này để đựng lúa và sử dụng sức lao động của mình để đựng lúa. Được chưa? Thì đó là tư liệu lao động. Hoặc là nhà kho cũng vậy, cũng là tư liệu lao động. Được chưa? Và tư liệu lao động được phân làm 3 loại. Thứ nhất là công cụ lao động, thứ hai là hệ thống bình chứa, và thứ ba là kết cấu hạ tầng. Công cụ lao động như là gì? Công cụ lao động là ví dụ như là những vật nè, cuốc nè, hoặc là máy cày máy xới nè, đó là công cụ lao động. Chưa? Còn hệ thống bình chứa là những cái bao nè, bao bì, hoặc là hệ thống những cái đường ống, những cái vật dụng, những cái hộp, những cái thùng dùng để chứa đựng thì ta gọi là hệ thống bình chứa. Kết cấu hạ tầng là gì? Kết cấu hạ tầng là đường xá, nhà máy, hoặc là những cái nhà máy, hoặc là sân bay, xí nghiệp, bến cảng gì đó. Đây, hoặc là nhà kho là kết cấu hạ tầng. Được chưa? Tùy vào những ngành khác nhau, kết cấu hạ tầng khác nhau. Đây là 3 yếu tố của tư liệu lao động. Và trong 3 yếu tố này, công cụ lao động là quan trọng nhất. Các em chú ý ha, trong 3 yếu tố của tư liệu lao động thì công cụ lao động là quan trọng nhất. Bởi vì sao? Không có công cụ lao động thì có tạo ra được lúa và nhà xưởng hay không? Không, bây giờ không có công cụ lao động, con người không thể cuốc đất, không thể khai quang, và không thể nào mà xới đất được bằng máy được, dẫn đến là không thể tạo ra cây lúa, và không thể tạo ra sản phẩm được. Cho nên công cụ lao động là quan trọng nhất. Vậy chưa? Đó chính là 3 yếu tố của quá trình sản xuất. Nhất là sức lao động, hay là đối tượng lao động, và là tư liệu lao động. Trong 3 yếu tố đó thì sức lao động là quan trọng nhất. Còn trong 3 yếu tố của tư liệu lao động thì công cụ lao động là quan trọng nhất. Các em chú ý nha, người ta có thi ha, người ta sẽ hỏi mình đó. Rồi hãy tóm tắt lại cái nội dung của bài là gì? Thì bài ở đây quá trình sản xuất thì nó có 3 yếu tố. Thứ nhất đó là sức lao động, thứ hai đó là tư liệu lao động, thứ ba đó là đối tượng lao động. Rồi các em chú ý nè, trong 3 yếu tố này thì sức lao động là quan trọng nhất. Các em chú ý nha, sức lao động là quan trọng nhất. Rồi thứ hai, sức lao động là năng lực về thể chất và tinh thần, là trí lực đó. Còn tư liệu lao động thì nó có 3 yếu tố là công cụ lao động, hệ thống bình chứa và kết cấu hạ tầng. Trong tư liệu lao động thì công cụ lao động là quan trọng nhất. Còn đối tượng lao động, các em chỉ cần nhớ đối tượng lao động là những yếu tố có sẵn trong tự nhiên mà lao động con người tác động vào, và nó có 2 loại, đó là có sẵn trong tự nhiên và đã trải qua tác động của lao động. Bây giờ đó là đối tượng lao động. Thì nội dung của bài thì tóm tắt lại trong quá trình thức thì nó chỉ có bấy nhiêu đó thôi. Thì các em học bài thì mới nắm được bài để làm bài tập cho nó tốt ha. Rồi sau đây thầy có một cái ví dụ minh họa để chúng ta cùng có lại bài. Đây, ví dụ như là nghề thợ xây muốn tạo cái nhà thì đầu tiên cái anh thợ xây dựng, đầu tiên phải có anh thợ xây dựng, và anh thợ xây dựng sử dụng cái bàn chà, hoặc là cái bay, hoặc là thước gì đó, vân vân, để anh ta tác động vào gạch, ngói, xi măng để tạo nên cái căn nhà. Vậy cái quá trình này đó là quá trình sản xuất của vật chất, quá trình sản xuất nên cái căn nhà, đúng không? Vậy theo em, trong quá trình này thì chỉ ra các yếu tố cơ bản của quá trình sản xuất, chỉ ra các yếu tố cơ bản của quá trình sản xuất. Vậy mình suy nghĩ lại xem, bây giờ mình có mấy yếu tố cơ bản của quá trình sản xuất? Có 3 yếu tố, đó là gì?
ba yếu tố cơ bản của quá trình sản xuất là sức lao động, đối tượng lao động và tư liệu lao động. Rồi sức lao động là đâu? Đây chính là anh công nhân, anh thợ xây này, thì đây là sức lao động, được chưa? Sức lao động nè, vậy hước, bàn chà hoặc là cái bay này là đối tượng lao động, là tư liệu lao động. Đây là tư liệu lao động mà nó nằm trong công cụ lao động, được chưa? Đây là những cái vật mà dùng để truyền dẫn sức lao động của người lên đối tượng lao động, được chưa? Đây là tư liệu lao động nè, và công cụ lao động. Còn gạch, ngói, xi măng, đây là yếu tố, này là yếu tố gì? Đối tượng lao động, vì nó có trong tự nhiên, và những đối tượng này dùng để con người tác động vào để tạo ra sản phẩm, thì đây là đối tượng lao động. Giờ có 3 yếu tố ha, và trong 3 yếu tố đó thì các em nhớ sức lao động là quan trọng nhất, bởi không có sức lao động thì không thể nào có được sức khỏe để mà làm việc, thì không thể nào tạo ra sản phẩm được, cho nên đó là sức lao động quan trọng nhất. Và trong tư liệu lao động thì công cụ lao động là quan trọng nhất, đây hước, bay, bàn chà là quan trọng nhất, bởi vì không có những cái công cụ này thì có tạo ra được cái nhà đó không, được chưa? Vậy là 3 yếu tố này, yếu tố nào cũng quan trọng, nhưng sức lao động là quan trọng nhất, và trong tư liệu lao động công cụ lao động là quan trọng nhất, em nhớ được như đó ha. Rồi hoặc là lấy ví dụ như là các em đang ngồi học ở đây đi, quá trình mình học tập nè thì cũng là quá trình sản xuất của vật chất. Lấy ví dụ là thầy giảng dạy ở đây cho các em cũng là quá trình sản xuất của vật chất. Lấy ví dụ ha, bây giờ thầy giảng dạy các em, đối tượng lao động của thầy là ai? Đối tượng lao động của thầy là các em, được chưa? Là học sinh. Rồi bây giờ công cụ lao động của thầy là gì? Hoặc là tư liệu lao động là công cụ lao động của thầy là gì? Hoặc là viết không? Là cây viết, hoặc là viên phấn, giảng trên bảng, hoặc là viên phấn. Còn dạy online là công cụ lao động của thầy là laptop, máy tính, được chưa? Đó là công cụ lao động. Đối tượng lao động là các em, được chưa? Sức lao động nghĩa là sức khỏe của thầy, thì phải ngồi thầy giảng dạy, thì đó là quá trình sản xuất, 3 yếu tố của quá trình sản xuất. Hoặc là các em ngồi học cũng là quá trình sản xuất. Đối tượng lao động của em là gì? Là thầy. Hoặc là rồi công cụ lao động, là tư liệu lao động của em là gì? Là viết, tập, sách, được chưa? Sức lao động là các em ngồi các em học, có sức khỏe các em học, được chưa? Đó là quá trình sản xuất nào cũng phải có 3 yếu tố đó, các em phải nắm vững. Thì nội dung của bài này là hết, các em về nhà học bài cho kỹ, và 3 yếu tố cơ bản của sản xuất này và khái niệm về sản xuất vật chất và vai trò của nó, thì đây là những nội dung mà có cho thi, thì các em chú ý ha, và học bài cho kỹ. Tiết sau chúng ta sẽ ôn lại và học lại cái bài, học tiếp nội dung tiếp theo của bài nhất, bài 1 đó là phát triển kinh tế và ý nghĩa phát triển kinh tế trong cá nhân, gia đình và xã hội. Rồi thì các em về học bài cho kỹ để chuẩn bị tiết sau mình học tập thật là tốt, và nội dung của thầy là hết. Thì chúc các em học tập thật là tốt, và các em thấy video hay, ý nghĩa thì các em hãy để lại một like, comment cũng như đăng ký kênh ủng hộ bài ha. Rồi xin chào các em.